chào các bạn. Như vậy là tôi đã giới thiệu với các bạn phần chính về phần lý thuyết của một khóa biên dịch, đó là các kỹ năng, kỹ xảo, kỹ thuật khi biên dịch. Còn từ bài ngày hôm nay trở đi, tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm một số vấn đề lý thuyết nữa của biên dịch thôi. Và trong bài ngày hôm nay đó sẽ là các vấn đề tương đương trong dịch thuật. Khi sang phần thực hành, chúng ta sẽ làm hai việc. Việc thứ nhất là dịch một số câu có tiền tố mang nghĩa phủ định, và việc thứ hai là làm quen với chủ đề tài chính. Vậy tại sao chúng ta phải xem xét các vấn đề tương đương trong dịch thuật? Khi chúng ta xem lại bài 1 hoặc khi chúng ta nhớ lại bài 1 thì chúng ta sẽ thấy rằng là thế nào là biên dịch ạ? Biên dịch là sự thay thế một thông điệp bằng chữ ở ngôn ngữ này bằng một thông điệp tương đương ở một ngôn ngữ khác. Nếu thiếu đi cái tương đương thì không còn gọi là dịch thuật nữa rồi. Vì vậy nên ra người ta mới có câu là no equivalence, no translation. Nếu không có tương đương thì không gọi là dịch thuật. Vậy thì thế nào là tương đương trong dịch thuật? What is equivalence in translation? Có nhiều quan điểm khác nhau về tương đương, nhưng ở đây tôi xin đưa ra cái quan điểm mà nó dễ hiểu nhất và nó gần nhất với cả cái định nghĩa mà chúng ta đã học trong bài 1 để cho các bạn dễ liên tưởng. Equivalence is a relationship between two texts in two languages rather than between the languages themselves. Tương đương là mối liên hệ giữa hai văn bản ở hai ngôn ngữ hơn là mối liên hệ giữa bản thân hai ngôn ngữ đó. Vậy tại sao lại là mối liên hệ giữa hai văn bản ở hai ngôn ngữ mà không phải là mối liên hệ giữa hai ngôn ngữ? Thì chúng ta lại xem lại bài 1, xem lại cái định nghĩa về biên dịch thì chúng ta sẽ thấy ngay tại sao, trả lời ngay câu hỏi tại sao ở trên. Và có nhiều lĩnh vực cần phải tương đương, ví dụ như là tương đương về ngữ nghĩa này, tương đương về ngữ cảnh này, tương đương về số lượng từ này. Tuy nhiên ở cái mức độ là một khóa học biên dịch cơ bản thì chúng tôi chỉ yêu cầu các bạn đạt được cái mức độ tương đương về cấu tạo văn bản, form-based equivalence in translation. Có nghĩa là gì ạ? Đó là phải tương đương ở cấp độ từ, từ với từ phải tương đương với nhau, rồi tương đương ở cấp độ câu, và cao nhất là tương đương cấp độ toàn văn bản. It includes equivalence at word, sentence and text levels. Và sau đây là một vài chiến lược để các bạn có thể đảm bảo được cái tính tương đương khi các bạn làm việc. Thứ nhất là ở cấp độ từ, at word level, counter-specific concepts. Đối với những khái niệm đặc trưng văn hóa thì tôi cũng đã hướng dẫn các bạn kỹ thuật đối với những cái từ đặc trưng văn hóa này rồi. Đó là chúng ta sẽ sử dụng phương pháp mượn nguyên và kèm thêm một phương pháp nữa, thường thì sẽ là phương pháp tương đương miêu tả, đúng không ạ? Transference and descriptive equivalence. Vấn đề thứ hai mà chúng ta gặp phải đó là khi mà ngôn ngữ nguồn và ngôn ngữ mục tiêu nó có những cái sự khác nhau, có những cái sự chênh nhau khi biểu hiện nghĩa của một từ. The source language and the target language make different distinction in meaning. Tôi xin lấy ví dụ như sau. Tiếng Anh có hai từ đều có thể dịch sang tiếng Việt là mang, đó từ bring và từ take. Ví dụ như là take lunch to school là mang bữa ăn đến trường, hay là bring me your bike, mang xe của cậu lại đây cho tôi, thì chúng ta đều dịch là mang. Nhưng cái từ mang, bring, và cái từ mang, take, nó mang những sắc thái ý nghĩa khác nhau. Đó là cái từ bring thì có nghĩa là mang tới nơi người nói, có nghĩa là carrying things to a place where the speaker is, mang về phía người nói. Nhưng mà take thì nó lại ngược lại, conveying things to a place where the speaker is not, có nghĩa là mang ra khỏi phía người nói. Hay tương đương như vậy thì có từ see, hay là look, hay là watch. Mình đều có thể dịch chung chung là nhìn hoặc là xem, nhưng mà cái sắc thái ý nghĩa của nó khác nhau. Ví dụ như là see thì rõ ràng hẳn là nhìn thấy, còn là look chỉ có nghĩa là mình chủ động mình nhìn thôi, nhưng mà nhìn chưa chắc đã thấy. Đó là những cái sắc thái ý nghĩa khác nhau. Vậy đối với những cái sắc thái ý nghĩa khác nhau này thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta sẽ bằng cách là dịch và cho thêm từ để biểu đạt rõ ý nghĩa của nó. Translation by adding meaning to equivalence. Nhớ nhé, dịch và phải thêm cái từ nào đó để biểu đạt được nghĩa. Ví dụ như cũng là see thì chúng ta có thể dịch là nhìn, nhưng thêm cái chữ thấy vào nữa, nhìn thấy. Mặc dù nhìn cũng có nghĩa là see được mà, look hay là see hay là nhìn thì đều tương đương với nghĩa nhau, nhưng vừa nhìn vừa thấy. Nếu mà người nước ngoài người ta bảo là đã nhìn lại còn thấy, thế nhưng mà tiếng Việt mình phải như thế thì người ta mới hiểu được là tại sao lại phải nhìn thấy. Tại vì để diễn đạt được hoàn toàn cái nghĩa của từ see thì chúng ta phải đầy đủ cả hai từ là nhìn, thấy. Và cái kết quả là chúng ta sẽ có một đoạn dịch thoát hoặc là dịch chuyển thể. Đó là ở cấp độ từ
word level, equivalence at word levels. Và tiếp theo tôi sẽ giới thiệu với các bạn ở cấp độ câu. Ở trên cấp độ từ, đó là cấp độ về câu. Above equivalence, above word level, it is sentence level. Trong cái bài này chúng tôi sẽ chủ yếu đề cập đến cái việc dịch cái thành ngữ làm sao cho nó tương đương, translation idioms. Tại sao lại thế ạ? Tại vì những cái câu khác ấy thì chúng ta đã có hẳn 2 buổi để học về các phương pháp biên dịch để sao cho nó tương đương rồi. Nếu chúng ta nhớ lại xem tương đương như thế nào thì chúng ta có thể xem lại 2 buổi trước đây, bài 10, bài 11 đấy ạ. Thế còn trong buổi ngày hôm nay tôi sẽ cố gắng tập trung vào cái vấn đề dịch thành ngữ, tục ngữ như thế nào cho nó tương đương. Trước tiên thì chúng ta sẽ xem là các cái vấn đề chúng ta thường gặp khi mà phải dịch thành ngữ, tục ngữ là gì. Vấn đề thứ nhất đó là một số thành ngữ gây hiểu nhầm. Some English idioms are misleading. Tại sao lại gây hiểu nhầm? Tôi xin lấy ví dụ như này. To take someone for a ride. Theo các bạn thì cái thành ngữ này nó có nghĩa là gì ạ? Nếu các bạn tra từ điển thì sẽ thấy ngay có một cái nghĩa là cho ai đi nhờ xe, đúng không? Tuy nhiên nó còn có một số nghĩa khác. Ngoài cái nghĩa cho đi nhờ xe, đó là lừa dối ai hoặc là mang ai đó đến một nơi xa và giết khử luôn. Thì cái to take someone for a ride này nó rất hay dùng trong các cái phim mà phim hành động ấy, phim gangster hoặc là phim về xã hội đen ấy. Mà nếu chúng ta không biết thì chắc chắn là sẽ dịch sai. Thứ hai đó là have a bun in the oven. Oven là cái lò, bun là một cái túm tóc, cái túm ấy ạ. Vậy thì have a bun in the oven nghĩa là có cái gì ạ? Đấy là có thai, có mang, có bầu đấy ạ. Và nếu như chúng ta không biết thì sẽ gây hiểu nhầm, sẽ dịch sai và sẽ làm cho cái người đọc cái bản dịch của mình ấy, người ta không hiểu được là mình đang nói cái gì. Vấn đề thứ hai chúng ta có thể gặp đó là some English idioms are with no equivalent in Vietnamese. Có một số thành ngữ trong tiếng Anh thì không có từ tương đương trong tiếng Việt, không có từ tương đương trong tiếng Việt. Ví dụ như là to be born with a silver spoon in one's mouth. Theo các bạn thì được sinh ra mà có cái thìa bạc ở trong miệng thì nó có nghĩa là gì ạ? Đấy chính là có được cái cơ hội để thăng tiến trong cuộc sống, không phải dựa vào khả năng của chính mình mà đó là do cái ảnh hưởng của gia đình, đó là do gia đình mình rất là có thế lực nên ra là mình mới có được những cơ hội đó. Hay là burning the candle at both ends. Ends là cái đầu đấy ạ, at both ends có nghĩa là cả hai đầu, đốt cháy cây nến cả hai đầu. Vậy theo bạn thì đốt cháy cây nến cả hai đầu có nghĩa là gì ạ? Nó có nghĩa là làm việc chăm chỉ, làm việc vất vả và làm việc cả ngày lẫn đêm. Hay là skeleton in the closet. Skeleton là cái bộ xương người ạ, và closet là cái tủ quần áo ấy. Vậy theo bạn một bộ xương người trong tủ quần áo thì cái thành ngữ này nó có nghĩa là gì? Đó chính là giấu giếm một bí mật kinh khủng. Như vậy tức là những cái thành ngữ này trong tiếng Anh không có từ tương đương trong tiếng Việt. Vậy chúng ta sẽ phải xử lý như thế nào? Vấn đề thứ ba chúng ta có thể gặp phải đó là some English idioms are particularly culture specific. Một số thành ngữ tiếng Anh thì mang đặc trưng văn hóa mà chúng ta đã gặp đó là to carry coal to Newcastle, mang than về Newcastle đấy ạ, và tôi đã giải thích cái thành ngữ đó rồi. Vậy thì chúng ta có những cái kỹ thuật nào để phiên dịch vào các cái câu thành ngữ này? Hôm nay chúng tôi sẽ đi về cái kỹ thuật dịch thành ngữ tục ngữ, đó là techniques for translation idioms. Nếu các bạn nhớ lại thì trong bài 7 chúng ta đã đề cập đến dịch thành ngữ tục ngữ trong cái bài là các kiểu biên dịch ở góc độ là văn phong cần phải diễn đạt được đối với một thành ngữ tục ngữ. Tuy nhiên trong bài ngày hôm nay thì tôi sẽ giúp các bạn khái quát lại là để có những cái sản phẩm biên dịch như thế thì chúng ta đã sử dụng những cái kỹ thuật gì. Và cái kỹ thuật đó từ nay trở đi các bạn sẽ áp dụng để tự mình dịch. Chứ còn không như giống như bài 7 nữa. Tức là bài 7 là chủ yếu là tôi dịch cho các bạn chỉ tham khảo và ghi lại cho nhớ thôi. Thế còn từ nay trở đi khi tôi đã cung cấp kỹ thuật dịch rồi thì các bạn sẽ phải tự làm việc. Kỹ thuật thứ nhất đó là sử dụng từ tương đương chính xác, exact equivalence. Nó nói nôm na là dịch word for word ấy. Tôi xin lấy một ví dụ như sau. To fight like cats and dogs. Đánh nhau như chó với mèo. Rõ ràng là dịch word for word rồi, đánh nhau như chó với mèo rồi. Và đó chính là exact equivalence. Kỹ thuật thứ hai là reduction, nói giảm, nói tránh. Ví dụ như là he kicked the bucket last Sunday. Kicked the bucket có nghĩa là đá cái xô đúng không ạ? Vậy đá cái xô này chính là qua đời đấy, anh ấy đã ra đi hôm chủ nhật tuần trước. Hay là he's head over heels in love with her. Head over heels, đầu quá chân. Vậy thì nó nghĩa là gì ạ? Đó là anh ta yêu cô nàng say đắm. Và kỹ thuật thứ ba là kỹ thuật paraphrase, diễn đạt lại.
giải thích. Ví dụ như là she's putting a very brave face on things. Cô ấy cố gắng tỏ ra bình thường trước những khó khăn. Cái kỹ thuật paraphrase này ạ thì nó thường dùng cho cái trường hợp là không có thuật ngữ tương đương trong tiếng Việt, là cái vấn đề thứ hai mà chúng ta gặp phải đấy ạ. Thì chúng ta sẽ dùng cái kỹ thuật paraphrase. Kỹ thuật thứ tư là omission or compensation, có nghĩa là bớt hoặc thêm từ có nghĩa tương tự. Tôi xin lấy ví dụ như là cái thành ngữ law of jungle. Law là luật, of là của, jungle là rừng, luật của rừng. Và chúng ta dịch sang tiếng Việt rất đơn giản, luật rừng, đã bỏ bớt cái chữ của đi rồi. Và cái kỹ thuật thứ 5 tôi giới thiệu thêm đó là combination, kết hợp ít nhất 2 kỹ thuật. Kỹ thuật ở đây là gồm nhiều kỹ thuật khác nhau nhé, chứ không phải là kết hợp 2 kỹ thuật là chỉ có exact equivalence hay là reduction hay là paraphrase nhé, mà cả những cái kỹ thuật các bạn đã học trước đây trong những bài khác nữa. Tôi xin lấy ví dụ như là out of sight, out of mind, có nghĩa là xa mặt cách lòng đấy ạ. Thì trong cái câu này chúng ta đã áp dụng những kỹ thuật gì ạ? Thứ nhất là bớt từ, người ta có of, còn mình bỏ cái of đi, đó là mình đã bớt từ. Và kỹ thuật thứ hai là modulation, mind là cái tâm trí đấy ạ. Và mình đã thay cái tâm trí đấy bằng một bộ phận khác của trong cơ thể, đó là lòng. Và kỹ thuật thứ ba là causal equivalent, đó là sử dụng các tương đương về văn hóa đấy. Tức là trong tiếng Anh thì họ quan niệm đó là sight, nhưng mà trong tiếng Việt thì chúng ta quan niệm đó là mặt. Thì chúng ta đã sử dụng kết hợp 3 phương pháp, đó là bớt từ này, modulation này, causal equivalent. Bớt từ tức là omission đúng không? Ok. Và đối với các cái cấp độ tương đương như thế này, chúng ta để ý rằng là khi từng câu trong văn bản mục tiêu đã tương đương với văn bản nguồn và thống nhất với nhau thì toàn bộ văn bản mục tiêu được coi là tương đương với văn bản nguồn. Như vậy tôi đã trình bày xong với các bạn những yêu cầu cơ bản nhất đối với một khóa học biên dịch ở cấp độ elementary như thế này. Đó là cấp độ biên dịch tương đương về mặt từ vựng và tương đương về mặt câu. Trên đó nữa là tương đương về mặt văn bản. Thì thực ra cái tương đương về mặt văn bản nó rất là đơn giản, chẳng qua là các cái câu tương đương với nhau và thống nhất với nhau thì toàn bộ văn bản nó sẽ tương đương, chỉ có như vậy thôi. Và tôi đã trình bày xong cái phần lý thuyết của ngày hôm nay. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau sang phần thực hành nhé. Trong phần thực hành này các bạn cố gắng là vừa dịch vừa xem là mình đã đạt được những cái vấn đề tương đương mà tôi vừa trình bày ở trên hay chưa. Và cái chủ đề đầu tiên ngày hôm nay sẽ là một số câu có tiền tố mang nghĩa phủ định trong tiếng Anh. Và chúng ta cùng nhau xem xét xem là chúng ta sẽ giải quyết những cái tiền tố mang nghĩa phủ định trong tiếng Anh này bằng tiếng Việt như thế nào. Câu thứ nhất, tourism is considered to the non-smoke industry. Câu này rất là quen thuộc rồi đúng không ạ? Non-smoke, smoke là hút thuốc đấy ạ. Và smoky có nghĩa là tỏa khói, vậy thì non-smoke là không có khói. Du lịch được gọi là ngành công nghiệp không khói. Bắt đầu từ câu thứ hai lại khó hơn một chút và có vấn đề một chút này. Hotel bar is open to non-residents. Residents là dân cư đúng không ạ? Bây giờ non-residents là không phải dân cư. Vậy thì các bạn sẽ dịch cái từ non-resident này như thế nào? Tôi gợi ý resident ở đây ý muốn nói là những cái người sống cố định ấy, có hộ khẩu ở đây, thường trú ở đây. Vậy thì non-resident có nghĩa là không thường trú ở đây. Vậy chúng ta sẽ giải quyết cái từ này như thế nào? Các bạn sau khi dịch xong thì xem đáp án của tôi. Đó là quầy bar của khách sạn hoặc là quán bar của khách sạn được mở để phục vụ khách vãng lai. Và từ nay trở đi, nếu như các bạn phải dịch cái từ khách vãng lai từ tiếng Việt sang tiếng Anh thì chúng mình nhớ là tiếng Anh họ có cái từ non-resident để dịch. Chúng mình sẽ phải không tra từ điển nữa nhé. Tiếp theo câu số 3. A new range of non-stick frying pan is certainly the most appealing to lady shoppers. Trong câu này chúng ta thấy cái từ mà có tiền tố mang nghĩa phủ định là từ non-stick. Non là không, stick là dính. Vậy thì chúng ta sẽ dịch là cái gì đây ạ? Và cái đáp án của chúng ta sẽ như sau. Thế hệ chảo chống dính mới, chảo chống dính nhá, chắc chắn sẽ là mối quan tâm hàng đầu của các quý bà mua sắm, các quý cô mua sắm. Câu số 4. I have been working non-stop since the beginning of the month. Câu này dễ quá đúng không ạ? Non-stop là không dừng lại. Tôi đã làm việc không nghỉ suốt từ đầu tháng tới giờ. Câu số 5. There should be more practical program to illegitimate children. Trong câu này chúng ta thấy cái từ mà có tiền tố mang nghĩa phủ định là từ nào đấy ạ? Illegitimate. Legal là hợp pháp. Illegitimate, cái từ legitimate đấy ạ,
là tính từ của cái từ legal đấy, và thêm cái tiền tố ill ở đằng trước thì nó sẽ mang cái nghĩa phủ định lại, nghĩa ngược lại. Vậy thì cái illegitimate này nó có nghĩa là bất hợp pháp. Vậy cả cái cụm illegitimate children chúng ta sẽ dịch nó là những đứa trẻ gì ạ? Những đứa trẻ bất hợp pháp hay những đứa trẻ làm sao? Và sau khi dịch xong thì các bạn có thể tham khảo thêm đáp án của tôi. Đó là cần phải có những chương trình thiết thực hơn cho những đứa trẻ ngoài giá thú. Đó là 5 câu có tiền tố mang nghĩa phủ định mà chúng ta làm quen để biết cách xử lý khi gặp những cái trường hợp này trong biên dịch. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang chủ đề chính của bài ngày hôm nay. Chủ đề chính mà chúng ta sẽ thực hành ngày hôm nay đó là vấn đề tài chính. Thực ra tài chính nó là một mảng trong cái đề tài kinh tế, nhưng mà kinh tế thì là một chủ đề rất là lớn và bao hàm rất là nhiều cái lĩnh vực khác nhau như là ngoại thương này, ngân hàng này, tài chính này, đầu tư này. Vì vậy tôi sẽ để riêng một cái mục tài chính này thì cái phần từ vựng và cái cách diễn đạt ấy, nó sẽ tập trung hơn, các bạn sẽ nhớ được hơn về một vấn đề cụ thể. Và trong bài ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau xem một đoạn clip, đó là một cái báo cáo tài chính, một cái thông tin tài chính được bên VOA họ biên tập. Và tôi xin hướng dẫn cách học đối với cái video clip này như sau. Bước 1, các bạn sẽ đọc tiêu đề của cái bài này để brainstorm, để đưa ra tất cả những cái ý tưởng, những cái hiểu biết của mình về cái đề tài này. Làm như vậy thì khi dịch, khi nghe sẽ chủ động hơn rất nhiều. Bước thứ 2 là các bạn sẽ xem clip và cứ hết 2 câu thì các bạn dừng lại một lần để dịch. Nhớ nhé, hết 2 câu thì dừng lại một lần để dịch. Sau khi xem cái clip này xong thì các bạn mới xem gợi ý từ mới. Và gợi ý từ mới xong thì các bạn sẽ xem cái clip này lần thứ 2. Và trong cái lần thứ 2 này các bạn cố gắng nghe bản tin và giảm sự phụ thuộc vào cái phụ đề xuất hiện. Và từ lần thứ 2 này trở đi thì không phải là hết 2 câu mới dừng lại một lần đâu, mà là hết 3 câu các bạn mới được dừng lại một lần để dịch. Và cái lần dịch tiếp theo này thì tôi yêu cầu là văn phong phải trôi chảy hơn, phù hợp hơn với cái đề tài là tài chính so với là cái lần dịch thứ nhất. Vì cái lần dịch thứ nhất chúng ta coi như là lần dịch nháp thôi. Bước tiếp theo là các bạn sẽ xem lại video clip này lần thứ 3 để đối chiếu với đáp án của giáo viên. Bước thứ 6 cũng là bước cuối cùng, đó là các bạn nhớ ghi lại các cái cụm từ hoặc là các từ mà bản thân mình chưa dịch được, hoặc là các bạn ghi lại các cái thuật ngữ, các cái cách diễn đạt mà bản thân mình chưa thể hiện được. Làm như vậy thì các bạn sẽ tự tích lũy cho mình một cái vốn khi mà mình dịch các cái chủ đề tài chính như thế này. Bây giờ xin mời các bạn xem video clip lần thứ nhất. I'm Alex Villarreal with the VOA Special English Economics Report. The Federal Reserve calls America's economic recovery disappointingly slow. So the Federal Reserve decided to add $600 billion to the financial system by the middle of next year. To do this, the central bank will buy Treasury securities from dealers. The action is known as quantitative easing. The goal is to reduce long-term interest rates. The hope is to create conditions where businesses will invest more and people will spend more. Buying longer-term Treasury securities will make less government debt available to investors. This will raise the price. As bond prices rise, their rates fall. Long-term securities affect rates on home mortgages and other loans. Lower rates on corporate bonds could lead businesses to invest in more equipment and jobs. Lowering short-term interest rates is the Federal Reserve's main way to get banks to increase lending. But those rates are already near zero. The Fed earlier bought $1,750 billion of treasuries and other securities. That program ended in March. Fed Chairman Ben Bernanke wrote in the Washington Post, "Easier financial conditions will promote economic growth. But interest rates are already low, and critics say further cuts are unlikely to create much growth. Inflation also is low, so low that some economists worry more about the risk of falling prices and wages.
But others say pumping more money into the economy will weaken the value of the dollar. They say it could raise inflation to dangerous levels, and not just in America. Interest rates in the United States and Europe are lower than in Asia and Latin America. As a result, Asian and Latin American economies are already struggling with an overflow of investments. Large flows of capital can raise currency values and make export-based economies less competitive. Several nations are considering limits on capital. The Fed's action in November had been expected, but it came as the heads of 20 leading economies prepared for talks in South Korea. And it came a day after the Republican Party retook control of the House of Representatives from the Democrats. President Obama invited leaders of both parties to meet on November 18th. One immediate issue was what to do with tax cuts that are set to end in December. Cái bản thông tin tài chính này nó không bao gồm những cái từ khó hay là những cấu trúc ngữ pháp phức tạp, vì ở đây cái chương trình họ thiết kế là cho người học tiếng Anh mà, nên họ cố gắng đơn giản đến mức tối đa từ ngữ, cấu trúc câu để người học có thể hiểu được và có thể biên dịch được. Tuy nhiên thì trong bài này chúng ta cũng cần chú ý vấn đề chủ yếu đó là cái cách diễn đạt. Ngoài những cái cụm từ như là Federal Reserve là Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ, hay là Treasury Securities là trái khoán. Thì trái khoán là cái gì thì các bạn lại lên trên mạng để tìm nhé. Vì ở đây chúng ta là khóa biên dịch chứ không phải là khóa giải thích các thuật ngữ. Nên ra là sau khi dịch xong thì nếu các bạn thắc mắc về thuật ngữ nào các bạn có thể tự tìm hiểu thêm. Tiếp theo là quantitative là thuộc về số lượng. Nó là tính từ của từ quantity đấy ạ. The goal, mục tiêu. Long term interest rates, tỷ lệ lãi suất dài hạn. Bond price, giá của trái khoán. Home mortgage, thế chấp nhà. Loans, các khoản vay. Promote, thúc đẩy. Inflation, lạm phát. Và overflow là tràn. Đó là một số cái cụm từ khó trong bài này thôi. Còn ngoài ra thì bài này toàn những từ đơn giản. Và vấn đề chúng ta tập trung chủ yếu đó là cách diễn đạt. Làm sao mà càng về sau cái cách diễn đạt của chúng ta càng trôi chảy và nghe nó càng chuyên nghiệp hơn. Bây giờ xin mời các bạn xem video clip lại lần thứ 2 và dịch bài này một cách hoàn chỉnh. I'm Alex Villarreal with the VOA Special English Economics Report. The Federal Reserve calls America's economic recovery disappointingly slow. So the Federal Reserve decided to add $600 billion to the financial system by the middle of next year. To do this, the central bank will buy Treasury securities from dealers. The action is known as quantitative easing. The goal is to reduce long-term interest rates. The hope is to create conditions where businesses will invest more and people will spend more. Buying longer-term Treasury securities will make less government debt available to investors. This will raise the price. As bond prices rise, their rates fall. Long-term securities affect rates on home mortgages and other loans. Lower rates on corporate bonds could lead businesses to invest in more equipment and jobs. Lowering short-term interest rates is the Federal Reserve's main way to get banks to increase lending. But those rates are already near zero. The Fed earlier bought $1,750 billion of treasuries and other securities. That program ended in March. Fed Chairman Ben Bernanke wrote in the Washington Post, "Easier financial conditions will promote economic growth. But interest rates are already low.
and critics say further cuts are unlikely to create much growth. Inflation also is low, so low that some economists worry more about the risk of falling prices and wages. But others say pumping more money into the economy will weaken the value of the dollar. They say it could raise inflation to dangerous levels, and not just in America. Interest rates in the United States and Europe are lower than in Asia and Latin America. As a result, Asian and Latin American economies are already struggling with an overflow of investments. Large flows of capital can raise currency values and make export-based economies less competitive. Several nations are considering limits on capital. The Fed's action in November had been expected, but it came as the heads of 20 leading economies prepared for talks in South Korea. And it came a day after the Republican Party retook control of the House of Representatives from the Democrats. President Obama invited leaders of both parties to meet on November 18th. One immediate issue was what to do with tax cuts that are set to end in December. Khi các bạn xem video clip lần thứ 3 ấy, thì các bạn sẽ được cung cấp đáp án để các bạn đối chiếu với đáp án của mình, xem là mình đã dịch được như thế nào, đã tốt được bao nhiêu. Và bây giờ xin mời các bạn xem video clip lần thứ 3. I'm Alex Villarreal with the VOA Special English Economics Report. The Federal Reserve calls America's economic recovery disappointingly slow. So the Federal Reserve decided to add $600 billion to the financial system by the middle of next year. To do this, the central bank will buy Treasury securities from dealers. The action is known as quantitative easing. The goal is to reduce long-term interest rates. The hope is to create conditions where businesses will invest more and people will spend more. Buying longer-term Treasury securities will make less government debt available to investors. This will raise the price. As bond prices rise, their rates fall. Long-term securities affect rates on home mortgages and other loans. Lower rates on corporate bonds could lead businesses to invest in more equipment and jobs. Lowering short-term interest rates is the Federal Reserve's main way to get banks to increase lending. But those rates are already near zero. The Fed earlier bought $1,750 billion of treasuries and other securities. That program ended in March. Fed Chairman Ben Bernanke wrote in the Washington Post, "Easier financial conditions will promote economic growth." But interest rates are already low, and critics say further cuts are unlikely to create much growth. Inflation also is low, so low that some economists worry more about the risk of falling prices and wages. But others say pumping more money into the economy will weaken the value of the dollar. They say it could raise inflation to dangerous levels, and not just in America. Interest rates in the United States and Europe are lower than in Asia and Latin America. As a result, Asian and Latin American economies are already struggling with an overflow of investments.
Large flows of capital can raise currency values and make export-based economies less competitive. Several nations are considering limits on capital. The Fed's action in November had been expected, but it came as the heads of 20 leading economies prepared for talks in South Korea. And it came a day after the Republican Party retook control of the House of Representatives from the Democrats. President Obama invited leaders of both parties to meet on November 18th. One immediate issue was what to do with tax cuts that are set to end in December. Như vậy là chúng ta đã kết thúc bài học ngày hôm nay. Bài học này tôi đã giúp các bạn tổng kết lại thế nào là dịch, yêu cầu cơ bản đối với một bản dịch ở cái cấp độ là biên dịch cơ bản. Và ngoài ra thì chúng ta cũng đã tích lũy được một khối lượng từ vựng tương đối lớn trong lĩnh vực tài chính. Hơn nữa là tôi cũng giúp các bạn luyện tập thêm một chút nữa về kỹ năng nghe. Chúc các bạn học tiếng Anh tốt hơn. Xin chào và hẹn gặp lại. This is the VOA Special English Economics Report. European finance ministers agreed to loan Greece about $172 billion at a meeting in February in Brussels. Luxembourg's Prime Minister, Jean-Claude Juncker, announced the agreement. After a meeting of at least, I think, 13 or 14 hours, we have reached a far-reaching agreement on Greece's new program and private sector involvement that will lead to a very significant debt reduction for Greece. Under the plan, Greece's private creditors will lose more than half of the face value of their investments. The agreement also means the country will receive its second financial rescue in less than 2 years. The new loans will likely let the Greek government make a $19 billion payment on its debt by March 20th. Now, Greece must negotiate the terms of its loans with individual banks and other investors. But these creditors will have to hurry. Greece can dictate its own terms once it reaches agreement with 2/3 of its creditors. Not everyone believes Greece will be able to repay its loans. The Fitch Financial Services Company cut the credit rating of Greece. Fitch said it remains highly likely that the country will fail to meet its financial responsibilities. The Greek Parliament has agreed to the idea of spending and job cuts demanded by the European Union and the International Monetary Fund. The Parliament has to pass all 79 measures included in a reform plan before getting the rescue loans. Prime Minister Lukas Papademos has said his country has a lot of work to do before it can receive new aid. At the same time, protests continue in Greece over budget-cutting measures. Many Greeks say they have sacrificed enough. But Greece's EU neighbors are unlikely to release new loans until the budget cuts are in place. The head of the EU delegation to the United States, Ambassador João Vale de Almeida, told VOA that the Union has learned from the crisis. We learned a lot about the means that we need to have to deal with emergency situations. We didn't have them before. We developed them to deal with the cases like Greece and a few other countries. Secondly, we learned that our governance system was not yet at the right level of sophistication.
And we are, in fact, changing a lot. If not, there is a small revolution going on inside the euro area in the way we deal with what we call the economic governance. There is a lot being changed. For VOA Special English, I'm Carolyn.